Lần đầu lăn bánh trên thị trường vào giữa năm 2019, VinFast điều nhanh chóng tạo được sức hút khó cưỡng trong phân khúc xe hạng A tại Việt Nam và khiến Hyundai Grand i10, Kia Morning bị bỏ lại phía sau trong cuộc đua doanh số. Tuy nhiên, do thương hiệu Việt đã chuyển sang sản xuất ô tô điện nên dù được yêu thích, VinFast điều vẫn bị khai tử ở Việt Nam và giờ người dùng chỉ có thể mua xe lướt hoặc xe đã qua sử dụng 2 đến 3 năm như chiếc này. Theo tìm hiểu hiện nay, trên thị trường xe cũ có nhiều chủ xe giao bán VinFast Fadil cũ được giao bán, với năm sản xuất đa dạng từ 2019 đến 2022. Cụ thể, những chiếc VinFast Fadil 2019 đã lăn bánh từ 30.000 đến 60.000 km hiện nay đang được giao bán với mức giá dao động từ 325 đến 365 triệu với những bản tiêu chuẩn. Trong khi đó, những chiếc VinFast Fadil bản cao cấp đắt hơn 40 triệu giá bán khoảng 400 triệu. Thời điểm năm 2019 Khách hàng phải bỏ ra khoảng 400 đến 450 triệu để lăn bánh VinFast Fadil. Như vậy, sau khoảng 3 năm lăn bánh, khách hàng chỉ phải chấp nhận mức lỗ khoảng 50 triệu. Trong khi đó, những đối thủ đồng hàng như Kia Morning hay Hyundai Grand i10 đã có mức mất giá khoảng 100 triệu. Như vậy, có thể thấy VinFast Fadil đang là chiếc xe giữ giá nhất phân khúc hạng A, dù hiện nay xe đã ngừng sản xuất để tập trung phát triển những mẫu ô tô điện. Trong tầm giá dưới 400 triệu, VinFast Fadil được đánh giá là chiếc xe có những trang bị ổn nhất. Theo đó, VinFast Fadil sở hữu đèn pha halogen, bộ kích thước 15 in một màu, gương chiếu hậu chỉnh gập điện có báo rẽ. Vào đến khoang nội thất, VinFast Fadil bản giá rẻ có sẵn ghế ngồi bọc da, hệ thống khởi động bằng chìa khóa, điều hòa chỉnh cơ, hệ thống âm thanh là radio, MP3. Trong phân khúc hạng A, VinFast Fadil sở hữu loạt trang bị vượt trội hơn các đối thủ như Hệ thống chống bó cứng phanh ABS với EBD, hỗ trợ khởi hành ngang dốc, kiểm soát lực kéo, chống lật, camera lùi. Về vận hành, VinFast Fadil sử dụng động cơ 1.4 lít sản sinh công suất tối đa 98 mã lực và mô men xoắn cực đại 128 Nm kết nối cùng hộp số CVT và dẫn động cầu trước. Xe